quá chừng ngon luôn. Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay mình làm nem nướng nè, cho các chị em nào không có máy đó. Mình sẽ làm bằng tay luôn. Nem dai giòn, màu sắc đẹp nè, thơm ngon, thiệt là ngon luôn. Cái này nhìn ngon quá. Ngon lắm con. Bây giờ cô bác, anh chị em và các bạn cùng làm món nem nướng cho gia đình nha. Mình ăn với bún, bánh hỏi hoặc là cuốn bánh tráng ngày hôm nay nè. Bây giờ mình cùng bắt đầu làm món nem thơm ngon này nha. Để làm món này thì mình nên mua cái thịt có nhiều mỡ một chút xíu. Tỷ lệ khoảng 30-70, tức là 30 mỡ và 70 nạc. Thì món ăn của mình khi nướng nó không có bị khô. Thịt xay sẵn hoặc là thịt mình mua về tự xay. Đây là mình mua cái thịt đã xay sẵn rồi nè. Nhớ là mua thịt tươi mới nha. Cái này sau khi mua về xong nè, anh chị em và các bạn cho ra một cái thau hoặc là cái tô để mình ướp gia vị. 2 gói này là 1 kg nè. Ở nơi xứ nóng thì bây giờ mình sẽ cho vào trong tủ lạnh nè, để cho thịt nó không có bị hư. Anh chị em và các bạn sẽ nêm tùy theo khẩu vị gia đình nha. Cái này là muỗng canh nè, 15 g đó. Mình cho 1, 2, 2,5 muỗng canh đường. Nước mắm loại ngon cũng bằng như vậy luôn, 2,5 muỗng canh. Khoảng 30 ml nè. Đây là dầu hào, 1/2 muỗng canh, tức là khoảng 6 ml. Nếu như nhà cân bột ngọt thì anh chị em và các bạn cho 1/3 muỗng cà phê. Không ăn thì khỏi cho. Nếu như có bột xá xíu thì cho, còn không có thì khỏi cho. Khi mình cho cái bột xá xíu thì cái thịt nướng nó sẽ ra cái màu đỏ giống như xá xíu vậy nè. Mình lấy 1 muỗng cà phê. Đây là tinh bột bắp đó. Nếu không có thì mình cho bột năng hoặc là tinh bột khoai tây. Mình múc vuông như nè, để cho thịt nó có độ kết dính. Và bột nổi baking powder để giúp cho dai giòn. Nếu như anh chị em và các bạn có baking soda hay là muối nở đó, thì mình cho cái này, lúc sau mình nướng nó lên màu đẹp hơn. Và có bạn khi ăn cái muối nở hay là baking soda, bột làm bánh đó, thì có hỏi mình khuyên là có độc hay không. Thì cái này là trong làm bánh người ta cho 500 g bột thì 15 g cái này. Do vậy anh chị em và các bạn cho không có bị gì hết. Nếu chị em nào ăn mà có cảm giác như là chát hoặc là xích cái răng á, thì là mình nên ướp thịt qua đêm. Tức là mình cần ướp thịt lâu á. Với lại cái này thì lúc đó nó sẽ không có bị chát nữa. Lưu ý là nếu như mình ướp liền, mình mang nướng liền thì nó sẽ có cái vị chát. Nếu như mình ăn không có hợp á. Còn nếu như mà mình ướp lâu thì nó không có còn chát. Mình lấy 8 g hoặc là 1 muỗng cà phê như vậy. Rồi cho nhiều tiêu. Sau đó mình trộn đều lại và 4 tép tỏi nghiền. Mình bằm càng nhuyễn thì nó càng thơm. Cũng có thể mình mài cũng được luôn, hoặc là xay. Cái này bây giờ nó nổi bọt luôn đó. Rồi sau đó mình trộn lại, miết cho nó dai giòn đó, nó đều, nó dai giòn. Mình thấy cái muỗng lớn á, mình miết cho nó nhanh, đều gia vị. Chút nữa anh chị em và các bạn sẽ thấy nó có cái độ dẻo, thiệt là dẻo luôn á. Bây giờ anh chị em và các bạn đã nhìn thấy nó dẻo quá chừng rồi đó. Khi mình trộn thấy nặng tay, thiệt nặng tay luôn rồi. Mình sẽ can bằng ra. Bây giờ mình đậy cái này lại rồi cái mình cho trong tủ lạnh 5 độ C. Mình để qua đến ngày mai. Tiếp theo là mình sẽ làm nước mắm, đồ chua. Rồi sáng nay mình dậy mình chuẩn bị rau với lại bún nữa là có một món ăn cho bữa sáng hoặc là trưa chiều tối. Nhớ đậy kín đi không hư cái tủ của mình, do đây là thịt sống đó.
Sau đó thì mình có thể sử dụng cái bằng bào này, hoặc là cái bào sợi cũng được, hoặc là không nữa thì anh chị em và các bạn cắt ra nha. Đây nè. Cũng có thể làm thêm với lại su hào và củ cải trắng. Cái này là 250g cà rốt nè. Anh chị em và các bạn cho 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường. Sau đó mình trộn lên, rồi chờ cho một xíu nó ra nước. Bơ đậu phộng. Bơ này mình có thể mua trong tất cả các siêu thị, ở đâu cũng có hết. Mình sẽ cho 1 muỗng canh dầu ăn vô. Tương hồi hoisin sauce. Tùy theo nhà mình ăn nhiều hay ít thì mình làm theo tỷ lệ nha. 1 muỗng canh nè, 2 muỗng canh, 3. Để lửa nhỏ, coi chừng nó văng. Sau khi mình đảo 1 phút, mình sẽ cho bơ đậu phộng vô. Bơ đậu phộng nó có đậu phộng luôn trong đây nè. 1 muỗng canh hơi đầy. Thêm 1 muỗng nữa là 2 muỗng canh. Và để lửa nhỏ, mình đảo cho cái phần này nó tan đều ra. Cho vào 50ml nước sôi hoặc là nước hơi nóng nóng đó. Người miền Nam nấu nước chấm này người ta cũng cho gan vào nữa. Tiếp theo mình sẽ cho cái tương ớt vô. Đây là loại tương ớt không có cay. Cho 1 muỗng cà phê đường. Và mình trộn đều lại, mình được cái phần nước chấm. Hôm trước trong món bò nướng mình Khuyên đã chia sẻ cách làm mắm nêm, nhưng mà mình làm theo một cái kiểu khác, đó là cái kiểu đó mình Khuyên học của má. Hôm nay mình Khuyên pha theo cái kiểu này. 4 muỗng canh dầu ăn, tức là khoảng 2 tablespoon dầu ăn. Mình đợi dầu nóng nha. Trước tiên là hành. Tiếp theo là sả. Mình sẽ đảo cái này đến khi mình thấy nhẹ tay. Cho tỏi và cả ớt, bởi vì tỏi ớt nó rất là nhanh chín, do đó cho sau cùng. Tiếp tục đảo cho cái tỏi nó vàng giống như là sả và hành. Sau khi cái này nó chín vàng rồi, bây giờ mình sẽ đổ hơn một nửa ra ngoài chén, và mình chừa lại một phần ở trong nồi. Cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn, tức là 1/2 tablespoon. Nhớ là hạ lửa nhỏ xuống để không nó cháy. Cho vào đây 4 muỗng. Bốn tablespoon cái mắm nêm. Khóm hay là thơm mình sẽ cho. Đảo đều, nấu cái này cho nó chín. Mình ăn sống thì cũng có thể không cần nấu. Đường mình cho vào. 1/6 muỗng cà phê bột ngọt. Ở đây là ớt Jamba Erlek. Đây là củ tương ớt. Mình có thể nếm lại xem nó có vừa khẩu vị của gia đình mình chưa nha, bởi vì mỗi cái hũ nó có cái vị mặn khác nhau. Cho ra chén. Mình sẽ nạo vào đây 1 muỗng canh chanh, tức là 1/2 tablespoon chanh. Nguội hơi hơi rồi đó, bởi vì nếu như nó nóng là nó bị đắng. Trộn đều lại. Và cuối cùng thì cho cái phần này lên. Múc ra chén. Nhìn mắm nêm không đã thèm rồi. Và giả sử mình không ăn được mắm nêm thì mình Khuyên chia sẻ cách làm nước mắm. Lượng tỏi và ớt tùy thích bao nhiêu cũng được. Bằm thật nhuyễn. Mình cho nước uống bình thường của mình đó. 3 tablespoon. 1 tablespoon đường. Trộn cho đường tan. Sau đó thì cho nước mắm. Đây là loại nước mắm 40 độ đạm.
1,5 tablespoon tức là 3 muỗng canh, khoảng 5ml nước cốt chanh. Đây mình được chén nước mắm. Mình lấy cái bao vải hay là cái gì cũng được. Cho chanh, khoảng 1 muỗng canh, 15ml đó. 1 muỗng canh vuông như vậy đường, tức là khoảng 12 gram. Sau đó thì trộn lại. Xong cái mình cho vô hộp, cho vào trong tủ lạnh. Cái này có thể ăn được 1 tuần hoặc là 15 ngày luôn, không bị hư đó. Bây giờ mình đậy lại cho tủ lạnh. Mai mình nướng thịt nha. Nước quét sẽ có 2/3 muỗng cà phê đường, dầu hào, 1 muỗng cà phê vuông. Cái này là dầu màu điều, nếu có, còn không có thì mình cho dầu ăn. Với lại nước màu hay là nước hàn đó. 1 muỗng canh 10ml. 1 muỗng cà phê nước tương 5ml. Mỗi loại nước tương nó sẽ có vị khác nhau đó anh chị em và các bạn sẽ canh nha. 1 muỗng cà phê nước. Sau đó mình quậy lên. Mình sẽ cho cái này lúc nướng cuối cùng, cho nem hoặc là thịt nướng lên màu đỏ đẹp. Mình ăn với lại thơm nè, hoặc là táo, bởi vì ở đây không có khế chuối chát. Hẹ. Cắt dài dài để chút mình cuốn bánh tráng. Cà rốt chua ngọt. Đậu phộng mình có thể rang trong chảo hoặc là có nồi chiên không dầu thì mình lấy khoảng 200 gram, 180 độ C tức là 356 độ F trong vòng 6 phút, không cần làm nóng lò. Sau đó chờ nguội mình bỏ vỏ ra. Mình lấy khoảng nửa chén hành đã cắt nhỏ, cho 2 muỗng canh dầu ăn. Để mình làm mỡ hành đó, rồi cho một chút xíu muối. Sau đó cho vào lò vi sóng, microwave bấm 40 giây. Mình ăn với lại bánh hỏi. Chế nước sôi vô để khoảng 2 phút 30 giây. Hoặc là 3 phút. Đừng để lâu quá là nó sẽ mềm luôn đó. Chị em nào thích làm bánh hỏi có màu thì hôm trước mình khuyên cũng có chia sẻ rồi. Hôm nay mình làm trắng cho nhanh nè. Sau khi bánh hỏi thấy mềm, mình đổ hết nước ra, rồi cho 1 muỗng canh mỡ hành. Mình lấy cái dầu để cho nó không có dính á. Chừa lại 1 muỗng canh chút cho lên nem. Rồi anh chị em và các bạn sẽ gỡ nó ra. Sau đó cuốn lại. Sau đó mình giã cho nó hơi dập ra, nhuyễn như vậy. Bây giờ mình mới lấy thịt ra nè. Và có nhiều cách nướng, như là nướng lò hoặc là nướng air fryer, nồi chiên không dầu, hay là nướng than hoặc là nướng bếp điện. Đó anh chị em và các bạn thấy nó dẻo quá chừng nè, không cần máy. Mình làm cách này dành cho các chị em không có máy đó. Quá chừng dẻo. Như vậy chút nữa mình nướng nó dai giòn. Rồi bây giờ mình vo viên, sẽ lấy một chén nước. Nước lạnh ngắt luôn nha. Nước đá lại càng tốt để cho thịt nó dai giòn đó. Tốt nhất là mình mang bao tay cho nó không có dính. Cũng như là mình làm như vậy thì cái cây nem hoặc là chả của mình á, nó phẳng. Và nắm thì chặt lại. Để chút nữa nó dai giòn. Sau đó mình trải một cái giấy nướng bánh lên. Hôm nay mình sẽ nướng lò cho một số các chị em không có bếp than, cũng như là không có bếp nướng thì mình nướng bằng cái lò nha. Cái này các chị em ở Mỹ hỏi mình khuyên dữ lắm luôn á. Rồi ở đây nó có một cái rãnh nè, thì mình để vô ngay cái rãnh. Hôm nay mùa hè ngoài đường xe chạy quá chừng luôn. Rồi anh chị em và các bạn thích làm nem viên á, thì mình cũng có thể tạo thành cái viên nhỏ. Rồi sau đó cái tay của mình nó nhúng vô trong nước, rồi lăn qua vậy, nước lạnh đó, cho nó không có dính, rồi nó phẳng cái mặt nem. Lần lượt làm cho hết. Bây giờ mình cũng đi mở lò. Giữa lò luôn, tức là tầng thứ 2 tính từ trên xuống.
nướng trong vòng 15 phút. Sau khi đủ, anh chị em và các bạn lấy ra, mình mới quét cái này lên. Mình quét qua một bận xong rồi cái mình quay lại, mình lật lại xong rồi mình quét một bận nữa rồi cho vào lò nướng. Tiếp tục cho nâu vàng. Sau đó mình nướng 5 phút 200 độ C. Mình nâng lên nướng ở tầng trên cùng. Trời ơi, đói bụng run tay luôn. Cái nem nó căng thẳng ra luôn. Đó. Ngon chưa? Ngon ghê chưa? Món nem của mình nè, hấp dẫn quá chừng. Mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng gia đình nướng nem ngon, ăn cùng với bánh hỏi, rồi rau sống, rau thơm, khế, chuối chát các loại, với lại nước chấm thơm ngon này. Cuốn bánh tráng cũng được luôn, hoặc ăn với bún nữa. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Mỡ hành lên nữa, rồi cho thêm đậu phộng. Ôi ngon quá nè. Chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng ăn thiệt ngon nha. Nem nướng dai giòn. Thơm quá à. Có ăn nem nướng không? Dạ ăn chứ. Mình muốn lấy một cây nem ra để cắt cho anh chị em và các bạn thấy cái độ dai của nó. Đó, màu đẹp chưa? Nhìn là biết nó dai rồi. Bánh hỏi, đậu phộng rang vàng giả dập. Rồi cuốn cho thật chặt tay. Mà đã xong một cuốn nem. Sau đó mình chấm với lại nước chấm. Ngon quá à, con thử được không? Được chứ.